đây là trạm xe lửa cách nhà mình không xa. Sáng mình sẽ chạy xe tới và đậu cho tới khi chiều lấy xe về. Đậu xe ở trung tâm thành phố sẽ rất mắc, nên cách tốt nhất là đi xe lửa hoặc xe bus. Chỗ ga tàu nào cũng có máy để bỏ thêm tiền hoặc kiểm tra xem thẻ còn bao nhiêu tiền trong đó. Nếu bạn đi thường xuyên thì mua thẻ để nạp tiền vô, còn nếu lâu lâu mới đi thì có thể mua vé. Lâu rồi kiểu không đi xe lửa, xe bus, đi đâu tự nhiên thấy khớp ngang vậy đó. Ngót nghét cũng chừng chục năm hơn từ khi mình còn là sinh viên hay bắt xe bus hay xe lửa đi học. Hiện giờ bang mình hai đảng đang tranh cử muốn được nhiều phiếu bầu, cho nên họ giảm vé cho người đi phương tiện công cộng còn có 50 cent một lượt đi thôi, tương đương khoảng 8.000 đồng Việt Nam. Nghe nói giá sẽ giữ cho tới mấy năm nữa nếu có thay đổi. Hai đảng lớn nhất ở Úc cam kết với người dân như vậy. Bên trong ghế ngồi có hai hướng, bạn ngồi hướng nào cũng được hết. Nếu hay bị say xe thì nên ngồi hướng thuận đường xe chạy nha. Chỗ mình ngồi ngay khoang cần giữ im lặng nên phải hạn chế nói chuyện ồn ào. Hồi đó mình đi học chục năm trước mà giá chưa giảm đã là 4 đô mấy, gần 67.000 tiền Việt một chiều đi rồi. Nên giá giảm bây giờ là rất rẻ luôn. Nghe nói giá sẽ giữ cho tới mấy năm nữa nếu mà không có gì thay đổi. Hai đảng lớn nhất nước Úc cam kết với người dân như vậy. Trên đây là bản đồ hệ thống xe lửa chạy. Từ chỗ nhà mình đi tới trung tâm thành phố thì ngồi xe lửa cũng gần 1 tiếng. Hồi đó ở phía nam thành phố, giờ nhà mình chuyển tới ở phía bắc. Từng khu vực của thành phố Brisbane sẽ được chia thành zone theo bán kính cách trung tâm thành phố. Có từ zone 1 tới zone 8, zone 1 tới 3 là các quận lân cận gần trung tâm thành phố nhất. Sau đó là giãn ra xa hơn các zone 4, 5, 6, xa nhất là zone 8. Nếu các bạn đi từ quận 1 tới quận 6 mà mấy quận đó đều nằm trong zone 1 thì tiền vé rẻ, chỉ chừng 3 đô mấy, khoảng 50.000 đồng tiền Việt Nam. Và đây là ga tàu lửa trung tâm. Khi mình đi, mình phải biết xe sắp khởi hành nằm ở platform nào, số mấy để đi hướng cho đúng. Hồi đó vé xe cũng không mắc nhưng cũng không phải là rẻ, nên người ta chia ra làm nhiều loại. Loại dành cho người lớn, trẻ em, thương binh hoặc được ưu tiên. Lúc mình đi học, mình thuộc loại được ưu tiên nên vé rẻ hơn loại của người lớn, khoảng mấy đô Úc một lượt đi. Đi xe lửa thì xe chạy rất êm nên ít khi bị nhức đầu hơn xe bus. Mình là hay bị say xe nên chuộng đi xe lửa hơn. Khi mới là sinh viên du học qua đây thì mình hay đi xe bus tại trạm bus gần nhà. Đi bộ ra cũng được. Đi xe lửa thì rất đúng giờ, còn bus thì hên xui tùy theo đường bị kẹt xe nhiều hay ít. Hồi đó mình đi xe bus cũng có kỷ niệm. Có bữa mình đi làm về khuya ngủ quên trên xe, bus chở thẳng mình vô bãi đậu, tận tới già luôn. Hồi đó đi xe bus là phải uống một viên thuốc trước khi lên xe, ngày uống 2 lần, đi và về. Thuốc say xe thì hay làm mình buồn ngủ, nên lên xe một cái là ngủ từ đầu tới cuối buổi. Hồi trước cái thời còn là sinh viên, mình bị chồng mình xí dụ cúp cua, rủ đi xe lửa hơn 1 tiếng trải nghiệm. Mà hai đứa hồi đó làm gì có xe hơi chạy, nên xe bus và xe lửa là phương tiện duy nhất. Dù là phương tiện nào đi chăng nữa thì mình cũng thấy rất là may mắn khi nhìn lại chặng đường đã đi qua. Bắt đầu khi còn là một sinh viên xa nhà, vừa đi học vừa đi làm, chân ướt chân ráo cho tới khi đã có công ăn việc làm, có xe riêng để đi.
Dù là đi bằng xe riêng, xe lửa hay xe bus, những trải nghiệm đầu đời như những lúc đi lạc, những lúc ngủ quên hay trễ tàu xe, hoặc là những lần cúp cua trốn học đi chơi hoặc đi hẹn hò bằng xe lửa, đều là những kỷ niệm khó quên.